Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh HN Tattoo Tutorial. Hôm nay mình sẽ nói qua về hành trang cần thiết để phục vụ cho việc học xăm, sẽ bao gồm những thứ cơ bản sau đây. Các bạn có thể nhìn sang bên trái màn hình. Quan trọng nhất đó là một chiếc máy xăm. Thì các bạn có thể lựa chọn những chiếc máy xăm pen có dây hoặc không dây, cũng như những chiếc máy xăm coil hoặc máy xăm rotary phù hợp với kinh tế cũng như điều kiện và cái mục đích sử dụng của các bạn. Thì các bạn có thể lựa chọn ra cho mình những cái dòng máy thích hợp. Tiếp theo đến đó là một chiếc nguồn điện. Thì cái nguồn điện này nó cần thiết khi các bạn mua một chiếc máy xăm không phải là máy tích điện, thì các bạn phải sử dụng qua một cái nguồn điện. Với bản thân mình ấy thì mình cảm thấy là mình sử dụng những chiếc máy pen và máy xăm rotary sử dụng nguồn điện nó sẽ ổn định. Đó là ý kiến cá nhân của mình. Còn đâu các bạn có thể lựa chọn những cái dòng máy có pin tích điện, tại vì bây giờ nó có rất nhiều trên thị trường. Các sàn thương mại điện tử hay là các thương hiệu trong nước cũng như quốc tế, người ta bán rất nhiều những cái dòng máy tích hợp sẵn và không cần nhiều dây dợ nữa. Tiếp theo đến đó là một chiếc bàn đạp. Đối với các bạn mua những dòng máy sử dụng pen có dây và không thể thiếu khi chúng ta học xăm, đó là da giả, giấy scan hình xăm cũng như là mực xăm thực tập. Kèm theo đó là những cây kim, găng tay và hũ mực cũng như là băng cuốn vệ sinh. Tiếp đến đó là Vaseline, xoát tạo bọt và bình xịt bọt để vệ sinh sau khi chúng ta xăm hình. Và đó là những hành trang cơ bản cho một người mới bắt đầu học xăm. Ok, phần tiếp theo trong video ngày hôm nay đó là mình sẽ hướng dẫn và giới thiệu cho các bạn nhận biết về các loại kim khác nhau và mục đích sử dụng của những cây kim đó. Với cây kim mình muốn hướng dẫn đầu tiên đó là cây kim có cái mã của nó là 12, 14 RL. Thì 12 ở đây là gì? 12 ở đây tức là cái phi của cây kim. Còn số 14 nó là cái size to của nó là 14. Và RL là ký hiệu của kim đi nét. Và cây kim này nó là cây kim đạn dành cho máy xăm pen. Cây kim này thường thì mình sẽ để đi những nét to. Trong một tác phẩm hình xăm sẽ có những nét to và nét nhỏ khác nhau. Và cây kim này sẽ phù hợp với mục đích đó là làm việc với những nét to. Tiếp theo nữa đó là một cây kim với mã cũng là 12, 18 RL, tức là size của nó sẽ là 18. Đi nét cho máy pen. Và cái size kim to này, mã 18 này khá là to này, thường thì mình sẽ dùng để đi những cái nét to trong cái hình xăm nhật cổ. Nó sẽ có những hình đường nét rất là lớn, vì vậy chúng ta sẽ sử dụng cây kim này. Ok, cái mã kim tiếp theo mà mình muốn giới thiệu cho các bạn đó là mã kim RM. Thì 12 cũng là phi và 15 là size. Và kim các bạn nên nhớ mã kim RL là để đi nét. Còn mã kim RM là để đánh bóng. Đánh bóng sẽ là RM hoặc là M1. Thì ở đây cái mã mình giới thiệu là cái mã 12, 15. Và cái cây kim, cái mã size này sẽ sử dụng rất nhiều trong các tác phẩm của các bạn dùng đến cây kim này. Tiếp đó nữa đó là cây kim RM nhưng mà cái size của nó to hơn, đó là size 12, 21. Cái mã 21 này sẽ đánh cái diện tích lớn, thì các bạn sử dụng cây kim lớn hơn để tiết kiệm được thời gian của mình. Thì đây là cây kim đánh bóng 21. Và cái sự khác biệt giữa cây kim RM và cây kim M1 nó nằm ở đâu thì đây mình sẽ có cái ví dụ trực tiếp cho các bạn có thể nhìn thấy. Giữa hai loại kim RM và M1. Ở đây các bạn có thể thấy cây kim RM thì khi chúng ta đẩy cây kim lên sẽ nhìn thấy ở đây là hai hàng. Tuy nhiên cái phần kim nó sẽ cong và vát ở hai cạnh. Còn cây kim M1 thì nó sẽ không có độ vát và nó sẽ chỉ bằng. Như các bạn có thể thấy nó sẽ bằng như thế này. Và tùy vào mục đích sử dụng của cái tác phẩm sẽ có những cái yêu cầu sử dụng kim khác nhau mà các bạn có thể lựa chọn cho mình một cây kim phù hợp để làm việc. Ok, tiếp đến nữa mình muốn giới thiệu cho các bạn đó là cây kim dài. Cây kim dài này thường thì sẽ sử dụng cho các dòng máy như là máy rotary, máy coil thì sẽ sử dụng những cây kim dài này. Và cây kim dài này thì nó cũng sẽ có những cái mã tương tự giống như cây kim đạn.
nó cũng sẽ là RM, là cây kim để đánh bóng. Các bạn có thể nhìn thấy nó cũng sẽ là cây kim để đánh bóng RM. Và cây kim đi nét nó cũng sẽ có ký hiệu là RL, tương tự như cây kim đạn. Chỉ khác là nó là cây kim dài và sử dụng cho dòng máy rotary và dòng máy coil. Còn đây là cái ngòi. Cái ngòi này thì thường sẽ sử dụng nhiều cho dòng máy, cho cái cây kim dài thì các bạn sẽ dùng cái ngòi này. Còn đâu cây kim đạn thì chúng ta sẽ không cần đến ngòi nữa, tại vì nó đã có ngòi sẵn ở cái cây kim rồi. Còn đây cái ngòi này thì các bạn sẽ phải mua riêng ra để các bạn sử dụng cho kim dài. Thì cái ngòi của nó cũng sẽ có mã ký hiệu ở đây, phù hợp với từng mã của cây kim dài. Ok, trong video tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách scan hình xăm cũng như cách pha mực để chúng ta đi đường nét, và sau đó là làm quen với máy xăm bằng những đường nét. Ok, kết thúc bài chia sẻ của mình ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy video này hay và có ích thì cho mình xin một like và share cũng như bật thông báo. Và các bạn nào chưa đăng ký kênh thì cho mình xin một nút đăng ký kênh để ủng hộ mình ra những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn.